Phải mất bao nhiêu năm để Đàm Tùng Vận từ một vai phụ trở thành diễn viên chính của bộ phim. Nói đến Đàm Tùng Vận, rất nhiều người đều khen ngợi cô ấy sinh ra với khuôn mặt trẻ thơ. Diễn xuất tự nhiên, tình cảm chân thành, tính cách đẹp đẽ, tấm lòng nhân hậu, tính cách khiêm tốn, giản dị. Trên thực tế, thành tựu hiện tại của Đàm Tùng Vận là nhờ vào sự kiên trì và đam mê ngày qua ngày của cô. Cô tốt nghiệp Học viện Điện ảnh Bắc Kinh năm 2011 và vào vai Xuân Nhi trong Truyền thuyết Chân Hoàng năm đó, khiến cô có chút nổi tiếng. Năm 2012, 2013, Song Joong xuất hiện trong nhiều tác phẩm năm 2014, nhưng đều là vai phụ, chẳng hạn như cô gái nổi loạn Mu Tông trong Kintaro's Happy Life. Vai diễn rất cá tính nhưng phản ứng lại không được đánh giá cao. Ra 3 bộ phim truyền hình và 1 bộ phim điện ảnh. Trong Cô gái gió lốc, Phạm Tiểu Anh hợp tác với ngôi sao nhí Ngô Lỗi. Cô đã đạt được rất nhiều sự nổi tiếng và khả năng diễn xuất của cô cũng đáng chú ý, tuy nhiên, nhiều cư dân mạng não phẳng trực tiếp đào lên Tống Vân. Do bị chế giễu vì tuổi tác, Tống Vân cũng phải chịu rất nhiều sự ngược đãi. Năm 2016, Song Joong không chỉ tham gia diễn xuất trong Zwillinger 2 mà còn tham gia diễn xuất trong bộ phim truyền hình nổi tiếng lúc bấy giờ là Love or Hire. Nhưng cuối cùng nhận được phản hồi không mấy tích cực. Tuy nhiên, cô đã gặp được bộ phim truyền hình trực tuyến nổi tiếng The Best of Us. Và Cảnh Cảnh và Dư Hoài đã khơi dậy một làn sóng hoài niệm của tuổi trẻ. Cảnh Cảnh đã bị người hâm mộ của Dư Hoài mắng mỏ dữ dội vào thời điểm đó. Tình bạn giữa hai nhân vật chính cũng chấm dứt vào năm 2017 và đóng vai chính trong một số bộ phim thần tượng, nhận được phản hồi rất tốt. Nhiều người vẫn còn nhớ The Zwillinger và Summer of Fun. Năm 2019, Tống Vân mở ra bước ngoặt trong sự nghiệp của cô. Bộ phim cổ trang Thunder The Power ban đầu không được nhiều người đón nhận. Nhưng hiệu ứng phát sóng cuối cùng đã vượt xa trí tưởng tượng của các nhà đầu tư. Ngay cả nhiều người hâm mộ bộ phim vẫn còn hứng thú với nó. Tôi đã xem đi xem lại nhiều lần. Hy vọng hai người sẽ lại hợp tác với nhau. Ngoài ra, thành tích phát sóng ở nước ngoài của Under the Power cũng rất ấn tượng. Nếu nói rằng Song Joong bắt đầu bước đi trên con đường thành công vào năm 2019, thì trong năm 2020, 2021 và 2022, nhiều tác phẩm của cô đã đạt được rating đáng kinh ngạc, bao gồm Tin The Tên của Gia Đình, 10 năm của Chúng Ta và nhiều bộ phim truyền hình vệ tinh khác đã giành giải vô địch xếp hạng hàng năm. Cho đến nay, Lý Kiến Kiến trong Tên của Gia Đình vẫn là cô gái trong mơ của nhiều người. Cô ấy dễ thương, hoạt bát và tràn đầy sức sống. Năm thứ 23, sự nghiệp diễn xuất của Tống Vân lại nở rộ. Đường Về, Đi Theo Chiều Gió, Tạm Biệt Lý Khả Lạc đều rất xuất sắc. Cô ấy đã đột phá và tiến bộ. Kỹ năng diễn xuất của cô ấy chỉ thấy trong phim, tôi mới biết cô ấy chính là nhân vật đó. Tôi đã xem rất nhiều lần. Ly Giang trong Egupi, Ly Keo khiến tôi rơi nước mắt mỗi lần xem. Diễn xuất của Song Joong thực sự rất tốt. Trong 24 năm qua, Song Joong đã đóng vai và một bộ phim tình cảm đô thị Bạn Đẹp Hơn Cả Ánh Sao. Cả hai bộ phim đều là những huyền thoại về tỷ suất người xem. Luo Luo thích hai bộ phim này của Song Joong hầu hết. Cả hai bộ phim đều rất sâu sắc và ý nghĩa, sức hấp dẫn của sự trưởng thành của nhân vật hấp dẫn hơn. Và diễn giải về tình cảm gia đình và đất nước đầy đủ hơn. Tống Vân đã trải qua rất nhiều sự chế giễu và ngược đãi trên đường đi, nhưng cô ấy luôn trả thù bằng lòng tốt. Và dùng niềm đam mê của mình để dần dần khiến mọi người thích cô ấy. Diễn xuất là công việc của cô ấy, nhưng đó cũng là cuộc sống của cô ấy. Tôi hy vọng cô ấy sẽ có một tương lai tốt đẹp hơn. Càng rộng lớn, càng êm đềm. Trong ngành công nghiệp giải trí đầy sao và cạnh tranh khốc liệt, vô số gương mặt mới gia nhập ngành mỗi ngày với ước mơ trong đầu. Cho riêng mình trong thế giới này.
Tuy nhiên, những người thực sự có thể bám rễ trong lòng khán giả và được nhớ đến trong một thời gian dài thường là những diễn viên có sức ảnh hưởng. Không dựa vào ngoại hình để thu hút sự chú ý mà dựa vào kỹ năng diễn xuất vững chắc và khả năng khắc họa sâu sắc nhân vật. Họ có thể không có ngoại hình nổi bật đủ sức quyến rũ mọi người, nhưng họ có sức mạnh kỳ diệu cho phép khán giả được thở và chia sẻ số phận của các nhân vật qua màn ảnh. Đàm Tùng Vận là một diễn viên xuất sắc. Người đã viết nên huyền thoại bằng chính thực lực của mình và từng bước chinh phục khán giả. Từ khi bước vào mắt công chúng với khuôn mặt trẻ thơ ngọt ngào mang tính biểu tượng cho đến bây giờ có thể dễ dàng diễn giải nhiều hình ảnh trưởng thành và độc lập của những người phụ nữ làm việc. Cô ấy giống như một nhà thám hiểm không biết sợ hãi, liên tục thách thức ranh giới của diễn thuật và tính cách đặc biệt của cô đã chứng minh được khả năng diễn xuất tuyệt vời và tiềm năng vô hạn của mình, khiến khán giả mong chờ từng bước biến đổi của cô. Ấn tượng đầu tiên của nhiều người về Đàm Tùng Vân đến từ bộ phim võ thuật cung đấu kinh điển Ghê Chân Hoàng Truyện. Trong vở kịch, cô vào vai thuần phi ngây thơ, lãng mạn, đáng yêu. Vừa xuất hiện trên sân khấu đã như ánh nắng ấm áp của mùa xuân, xua tan đi sự u ám trong hậu cung. Khuôn mặt tròn trịa như quả táo chín, ửng hồng khỏe mạnh, đôi mắt trong veo, như ẩn chứa biển sao. Tinh khiết không chút tạp chất, khi cười, hai lúm đồng tiền ở khóe miệng hiện rõ. Lông mày cong, mỗi cái nhíu mày, mỗi nụ cười đều tràn ngập sự đáng yêu và ngây thơ của thiếu nữ. Bất kỳ ai nhìn thấy cô đều không khỏi có cảm giác gần gũi. Tang Tùng Vân dùng lối diễn xuất tinh tế và nhẹ nhàng để giới thiệu đến. Nàng vui vẻ hái hoa mai trong ngự hoa viên chỉ để tặng cho Chân Hoàng một bất ngờ, khi đối diện với đồ ăn ngon, nàng lộ ra lòng tham không che giấu, đôi mắt lấp lánh, má phồng lên. Hệt như một cô bé tham lam. Nhưng số phận luôn thích trêu đùa nàng đơn giản và tốt bụng như vậy, nhưng cuối cùng vẫn không thoát khỏi những cuộc đấu tranh công khai và bí mật trong hậu cung. Chết sớm. Với khả năng diễn xuất tuyệt vời của mình, Tang Tùng Vân đã khiến khán giả nhớ đến cô gái đáng yêu, thích ăn, thích cười và không toan tính này. Đồng thời cũng thắp sáng ngọn hải đăng đầu tiên cho sự nghiệp diễn xuất của chính mình. Nếu Xuân Quý Nhân là điểm khởi đầu cho hành trình diễn xuất của Tang Tùng Vân, thì vai Cảnh Cảnh trong bộ phim truyền hình dành cho thanh thiếu niên, The Best of Us, chắc chắn là một cột mốc quan trọng trong sự tiến bộ trong diễn xuất của cô. Tang Tùng Vân công nhập vào cơ thể Ghen Ghen, mang đến cho cô nữ sinh trung học bình thường nhưng tràn đầy năng lượng này một sức sống mới. Trong lớp, cô bé tập trung mắt, đôi khi cau mày khi suy ngẫm về một bài toán khó, và đôi khi tỏ ra vui mừng khi hiểu được lời giải thích của giáo viên, trên con đường mòn trong khuôn viên trường. Cô bé chơi đùa cùng bạn bè, mái tóc tung bay trong gió, tiếng cười giòn giã và nồng nhiệt, cho thấy sự thiếu hiểu biết của cô gái, sự nhút nhát của cô được thể hiện rõ ràng. Khi đối mặt với người cô thích, đôi mắt cô né tránh nhưng cô không thể che giấu tình yêu của mình, đôi má cô hơi ửng hồng, và những ngón tay vô thức kéo nhẹ khóe miệng trang phục của cô. Lòng dũng cảm và sự kiên trì của cô khiến khán giả ngoài màn ảnh nhớ lại tuổi trẻ của chính mình đã khơi dậy sự cộng hưởng mạnh mẽ. Qua vai diễn Cảnh Cảnh, Đàm Tùng Vân đã tuyên bố với thế giới rằng cô có kinh ngạc, và đang chờ đợi nhiều cơ hội hơn nữa để tỏa sáng. Từ những bộ phim truyền hình học đường tràn đầy sức trẻ đến những bộ phim tình cảm đô thị phức tạp, Đàm Tùng Vân giống như một người tiên phong dũng cảm. Phạm vi diễn xuất của cô ngày càng rộng hơn và kỹ năng diễn xuất của cô ngày càng trưởng thành. Trong Hoa buổi sáng, cô hóa thân thành Vân Đóa, một phóng viên dũng cảm với ước mơ làm báo chí. Để có được tin tức độc quyền, cô vội vã chạy qua các con phố và ngõ hẻm, với sự quyết tâm và kiên trì trong mắt. Đối mặt với những khó khăn mà người được phỏng vấn nêu ra, cô không lùi bước và tranh luận bằng lý lẽ, thể hiện sự can đảm và năng lực của một người phụ nữ làm việc. Trong Under the Power, Đàm Tùng Vận vào vai một cảnh sát sáu cửa thông minh và lập dị Doan Jinxia. Đôi mắt tinh tường, kỹ năng khéo léo bằng trí tuệ và lòng dũng cảm đã tạo nên sức hấp dẫn cho bộ phim cổ trang này.
Vô số điểm nổi bật. Xem lại In the Name of Family. Cô đã vào vai một Lee Jian mạnh mẽ và lạc quan, mặc dù thiếu tình mẫu tử và cấu trúc gia đình đặc biệt, nhưng vẫn đối mặt với cuộc sống với nụ cười rạng rỡ. Sưởi ấm mọi người xung quanh và để khán giả dõi theo. Cô ấy cùng khóc và cùng cười, đồng cảm với niềm vui và nỗi buồn của nhân vật. Mỗi nhân vật riêng biệt, dưới sự khắc họa cẩn thận của Tang Tùng Vân, dường như đều có một tâm hồn độc lập, và khán giả cũng chứng kiến sự linh hoạt đáng kinh ngạc của cô với tư cách là một diễn viên. Trong những năm gần đây, Tang Tùng Vân đã cho ra đời nhiều tác phẩm xuất sắc và sự nổi tiếng của cô đã tăng vọt như tên lửa. Trong bộ phim Em đẹp hơn ánh sao, cô dấn thân vào hành trình tình yêu lãng mạn và ngọt ngào với vị chủ tịch độc đoán Hang Tinh. Kỷ Hành vừa mới vào công ty, đối mặt với môi trường làm việc phức tạp và vấn đề kinh doanh khó khăn. Trong mắt tràn đầy sự bối rối và bất lực, giống như một con nai lạc đường. Đàm Tùng Vận đã thể hiện hoàn hảo sự non nớt của Di Sinh thông qua một số hành động tinh tế. Chẳng hạn như vô thức cắn môi khi lo lắng và nắm tóc, suy nghĩ nhiều khi gặp khó khăn. Theo cốt truyện tiến triển, sự nghiệp của Di Sinh dần dần phát triển. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận cũng phát triển. Cô ấy thẳng lưng, đôi mắt kiên định và tự tin hơn, bước chân vững vàng và mạnh mẽ hơn, và mọi động tác của cô ấy đều thể hiện năng lực của một người phụ nữ lao động, cho khán giả thấy rõ quá trình biến đổi của nhân vật. Trong phim, sự cưng chiều của Hàn Đình dành cho Kỷ vào ngày sinh nhật của cô. Anh sẽ cẩn thận trang trí một địa điểm lãng mạn đầy hoa và bóng bay, và trong ánh nến lung linh, anh sẽ tặng một món quà được lựa chọn cẩn thận, đánh trúng vào tâm trạng của Kỷ Hành. Trái tim. Khi Di Sinh gặp khó khăn trong công việc hoặc tâm trạng không tốt, anh luôn xuất hiện đầu tiên, lặng lẽ đưa cho anh tách cà phê nóng, cho anh bờ vai ấm áp và vững chắc để dựa vào. Thì thầm an ủi và động viên. Tình yêu của Di Sinh dành cho Hang Tinh rất đơn giản, trong sáng, nồng nhiệt và trực tiếp. Cô ấy sẽ không ngần ngại khen ngợi tài năng xuất chúng của Hang Tinh và cảm động đến rơi nước mắt trước sự chăm sóc nhẹ nhàng vô tình của anh. Sự tương tác ngọt ngào giữa hai người khiến khán giả với nụ cười trên môi trong suốt thời gian qua, cặp đôi ánh sao đã trở thành hình mẫu chính phú, tuyệt vời nhất trong lòng vô số người. Nếu ngọt ngào, quyến rũ của Tang Tùng Vân thì trong Đi theo chiều gió, nhân vật Trình Tiêu do cô tạo nên lại thể hiện phong cách độc lập, tự tin. Chen Xiao, một nữ phi công luôn hướng tới bầu trời xanh và hoài bão lớn lao, đã vượt qua mọi trở ngại để theo đuổi ước mơ của mình. Trên sân tập bay, cô ấy ở tư thế mạnh mẽ, đội mũ bảo hiểm. Với vẻ mặt tập trung và quyết tâm. Đối mặt với quá trình huấn luyện thể chất cường độ cao và các hoạt động bay phức tạp, quần áo của cô ấy ướt đẫm mồ hôi. Nhưng cô ấy không bao giờ nghĩ đến đang rút lui. Tang Tùng Vân dùng nét mặt kiên định và giọng điệu quyết đoán để miêu tả một cách sống động tình yêu và sự kiên trì của Chen Xiao đối với sự nghiệp bay. Con đường theo đuổi ước mơ không bao giờ bằng phẳng. Chen Xiao đã gặp phải nhiều trở ngại, chẳng hạn như bị hiểu lầm, bị phân biệt đối xử, đối mặt với cuộc khủng hoảng bị cấm túc, nhưng cô luôn ngẩng cao đầu và đối mặt với mọi thứ bằng thái độ lạc quan và tích cực. Trong vở kịch, Đàm Tùng Vân và Cố Nam Đình do Vương Khải thủ vai đã nảy sinh một câu chuyện tình yêu độc đáo, không cãi vã, không quen biết. Là một huấn luyện viên bay nghiêm khắc và có kỷ luật. Lúc đầu Cố Nam Đình luôn tỏ ra nghiêm nghị và có yêu cầu khắt khe đối với học viên, nên mọi người trong lớp đều gọi ông là huấn luyện viên ma quỷ. Sự xâm nhập của Trình Tiêu giống như một tảng đá gây ra ngàn cơn sóng, phá vỡ cuộc sống yên bình của anh. Lúc đầu, hai người bất hòa. Xung đột về quan điểm trong lớp và không chịu nhượng bộ nhau trên sân tập. Tuy nhiên, trong quá trình hòa thuận và cùng nhau vượt qua khó khăn khi bay, họ dần nhìn thấy điểm sáng trong tính cách của nhau. Trái tim, và cuối cùng, họ nắm tay nhau bước vào cung điện tình yêu.
để khán giả thấy được sự quyến rũ độc đáo của tình yêu nở rộ trong quá trình trưởng thành và gian khổ. Tuy Cố Nam Đình không giỏi biểu đạt nhưng tình yêu của anh lại ẩn chứa trong từng chi tiết. Khi Chen Xiao trở về sau chuyến bay trong tình trạng kiệt sức, anh sẽ lặng lẽ đưa cho anh một cốc nước ấm và nhẹ nhàng nhắc nhở anh nghỉ ngơi. Khi Chen Xiao cảm thấy bực bội vì tắc nghẽn kỹ thuật, anh sẽ gửi cho anh một tin nhắn động viên vào đêm khuya với đề xuất chi tiết để cải thiện. Khi anh nhìn cô, ánh mắt anh tràn đầy sự tự hào và khẳng định, khóe miệng hơi nhếch lên, lộ ra một nụ cười không dễ nhận thấy nhưng đầy trìu mến. Chen Xiao cũng cảm nhận được sự dịu dàng và chu đáo của Gu Nanting trong những lần giao tiếp hàng ngày. Từ sự phản kháng ban đầu, sau đó anh đã vui vẻ mở lòng và chấp nhận Tùng Vận vào vai hai nhân vật này. Cô như thể đang biểu diễn phép thuật, thể hiện những phong cách diễn xuất hoàn toàn khác biệt. Trong Em đẹp hơn ánh sao, cô thông minh và vui tươi, thể hiện sự hoạt bát và đáng yêu của Di Xin. Trong Đi theo chiều gió, cô điềm tĩnh và kiên quyết, diễn giải sự độc lập và tự lập của Chen Xiao một cách hoàn hảo, khiến khán giả phải trầm trồ khen ngợi cô là một diễn viên có nhan sắc siêu dẻo. Từ con gái quốc dân in sâu vào lòng người bằng hình ảnh ngọt ngào, đến diễn viên trưởng thành có thể đảm đương đủ mọi dạng vai diễn phức tạp, mỗi bước đi của Tang Tùng Vân đều vững vàng và mạnh mẽ. Cô liên tục thử thách bản thân, mở rộng ranh giới trong sự nghiệp diễn xuất, chinh phục khán giả bằng từng nhân vật sống động và nhận được sự tán thưởng của khán giả. Thành công này không phải là một sự tình cờ may mắn. Đằng sau đó là tình yêu mãnh liệt của cô dành cho diễn xuất. Đàm Tùng Vận không xuất thân từ nghề nghiệp chuyên nghiệp, nhưng cô ấy có tài năng diễn xuất cực kỳ cao. Điều đáng khen ngợi hơn là những nỗ lực có được của cô ấy đều được mọi người công nhận. Khi quay The Best of US, để nắm bắt chính xác tình hình của học sinh trung học, cô đã đến khuôn viên trường trung học và hòa nhập với các em, cẩn thận quan sát lời nói và hành động, trang phục, trò đùa của các em trong giờ ra chơi, và thậm chí cả những chuyển động nhỏ khi làm bài tập. Không buông tay chỉ để làm cho nhân vật cảnh cảnh trở nên chân thực và rõ nét hơn. Như thể cô bước ra từ cuộc sống trung học trong ký ức của khán giả. Trong ngành giải trí cạnh tranh khốc liệt và người mới tràn vào liên tục, Đàm Tùng Vận luôn bám sát vào nguyện vọng ban đầu của mình, không bị cuốn theo bầu không khí bốc đồng, không tham gia vào các tin đồn thổi, không sử dụng các chiêu trò bắt mắt và tập trung vào về diễn xuất tế. Trong cuộc sống, cô ấy tốt bụng và đáng yêu như cô gái nhà bên. Cô ấy là một cô gái vui vẻ, yêu đời và tích cực. Vào thời gian rảnh rỗi, cô ấy đi du lịch khắp các ngọn núi, sông, hồ và biển, nếm thử những món ngon từ khắp nơi trên thế giới. Cô ấy cũng thích chia sẻ những trải nghiệm du lịch, trải nghiệm ẩm thực và câu chuyện cuộc sống của mình trên các nền tảng xã hội. Cô ấy không có vẻ ngoài và đồ ăn nổi tiếng, mọi người đều chân thành và tử tế, vì vậy cô ấy đã kết bạn được với rất nhiều người trong vòng tròn bạn bè. Sự quyến rũ của Đàm Tùng Vận không chỉ nằm ở khuôn mặt dễ thương của cô. Nó còn nằm ở tình yêu bền bỉ của cô dành cho diễn xuất và thái độ lạc quan, cởi mở của cô đối với cuộc sống. Bà đã dùng chính cuộc đấu tranh của mình để diễn giải một cách sống động chân lý rằng vàng sẽ luôn tỏa mơ mộng. Nhìn về tương lai, tôi tin rằng Tang Tùng Vân sẽ mang đến cho chúng ta nhiều tác phẩm tuyệt vời hơn nữa, tiến bước vững chắc trên con đường nghệ thuật biểu diễn, vươn tới những đỉnh cao mới, tạo nên nhiều vinh quang rực rỡ hơn nữa thuộc về cô ấy. Từ sự ngọt ngào lãng mạn của The Starlight đến sự theo đuổi ước mơ quyết tâm trong Getaway Theory, Đàm Tùng Vận sử dụng sức mạnh của mình để diễn giải nhiều khía cạnh cuộc sống khác nhau và thắp sáng hành trình diễn xuất của cô. Mỗi nhân vật cô thể hiện đều như một vì sao sáng. Không chỉ soi sáng con đường cô đi mà còn sưởi ấm trái tim của hàng ngàn khán giả. Chúng ta mong chờ sự trở lại của cô với nhiều tác phẩm xuất sắc hơn trong tương lai. Tiếp tục truyền thuyết của mình và tỏa sáng hơn nữa trong ngành giải trí. Vai diễn nào của Tang Tùng